Kính thưa chư quý thính giả, chương trình được tiếp nối đến bài Nan thơ Cẩm Tú. Bài này Đức Thầy viết tại Nhân Nghĩa, ngày 29 tháng 5 năm Canh Thìn. Nam mô A Di Đà Phật. Trời thanh lặng gió đưa hiu hắt, ngồi thơ phòng thân bất lạnh lùng. Gặm xác trần còn cách cõi thung, đâu có được vũ mùng quạt gió. Cơn mừng vui nào ngờ lũ ó dội bãi ngang rồi xớt đi luôn. Chứ ngầm ngồi lụy ngọc tuôn, nào phải giống chim muôn điều thu. Lìa quê hương quanh câu nghĩa cũ, bởi sắc phàm hấp thụ đã lâu. Cuộc lung tung rối rắm trời âu, nên còn ngại bước đường trở gót. Tiếng riêng tháng tai nghe thành thoát, trăm ngàn nhà buồn đau ước mơ. Con lạc cha con hỡi u ơ, thầy xa tớ ngẩn ngơ thương mến. Ngóng trong chờ dân thời đưa đến, đặng chung cùng một tiệc huỳnh tương. Cây ngô đồng hứng vẻ đượm sương, cho chim phụng mắt tình sẽ muôn. Cánh sâm dày mây lạnh bay tua, cả trời nam lưỡi búa thiên lang. Chữ thánh hiền mới được nôm na, ta thỏa chí hô hào trung nghĩa. Giống hiền xưa bây giờ mới tỉa dốc, chờ ngày bóng trổ thơm tho. Tuy ngày nay chưa được ấm no, sao được giữa nơi non nhược thùy. Đây trưng bày khuyên gìn căn kỹ, đờn những câu tỉ mỉ rung hồn, cho người lành già ai bắt khi nôn cúi đầu trước quy y Phật pháp. Quán chi thân bị mưa nắng táp, vì nơi sang vào ấm mi ấp mặt ai. Dẻ cho dân lập dí sâu mài, phá tan ốc tinh thần nhu nhược. Thân
nề như chim môi thước, quyết làm xong cầu đã sông ngân, nên chẳng màng báo ngọc vì châu trân, miễn con thảo nhuận ân thanh đế. Đứng anh hùng dựng nên thời thế xa chi loài, trùng dế nhỏ nhen dội đem lòng cường lý ghét ghen, thêm cùng bớt tiếng kèn lời quyền. Chốn âm ti ngưu đầu mã diện đang trong ngày, tới số bắt hồn cõi âm thần bình sai dịch ôn, chờ mạng phước ra tay bè hồng. Cửa tiên ban hay còn khoai cổng, nhà cha xưa cửa đóng then gài, con nào hiền thì vẹn thảo ngay, đứa ngỗ nghịch một mai đức cổ. Nhìn gương kiến sao không biết cây hổ lũ gian thần, nào biết cái tổ tông. Làm âu sầu một khi gốc khi trời đông, bị miệng sói thổi lông tìm dít. Văn trang thường đem ra bài trích dạch chỉ lời cổ tích người xưa, nghĩ gì đâu có cuộc dài bừa, cho lăn lóc những người mới tình. Phải chi Phật lấy ngay bình tĩnh dưới cho trần, được tịnh chút tâm, mãi để câu di diệu thầm thâm, cho sanh chúng rừng lâm khó mờ. Được gió nhẹ ngờ đâu dễ thở, bồng dông luồn âm khí nặng nề, phải ngóng chờ cho phụng gặp kế, ấy thời đại thanh tiên trổ mặt. Càng nhìn dân lòng tơ xiết chặt, đau chi bằng đau khúc đoạn trường. Ước sao mà thuận gió bươm trương, đò bát nhà rước tôi lương đông. Ngày vui tươi cũng đã ló bóng, cớ sao đời còn mãi say sưa.
không tìm thầy đặng hướng phước thừa. Ngài lập hội tái dinh nhành quê, trao thân phận rạng danh hiếu để thỏa già thầy nơi chốn mây rồng. Đừng chia lìa Bắc tổ Nam tông, chỉ biết giống lạc hồng thương cô. Tai nghe chi những câu ái ố, lòng từ bi chơi cố lời dèm. Đạo hiểu rồi ngón tờ gọi nem, tuy cõi thế lắm lem trần tục. Mây ganh hờn đầy lòng nghi ngút, giữ già trong đừng đục mới màu. Thân bần tăng mặc bộ sòng nâu, cuộc thiên lý một bầu điều hàng. Đến kỳ thi danh thầy chạm bảng, trên đài cao gọi các linh hồn. Nay ngu khờ len lỏi hương thôn, sao đắc đạo tiếng đồn bốn biển. Giảng giới xâm ra tài sữa kiện, kể cùng ca lửa tuyến con lành. Tuy là ta không thể sanh thành, nhưng thương hết ra tài dài vô. Đời phải biết suy kim nghiệm cổ, thông cơ đồ dựng nghiệp thánh hiền. Ta quyết lòng rước nở quan khiên, cứu ba tánh khỏi nơi lao khổ. Gà lôi sớm mượn quay tố ơi, hội có một ngày rớt nghi lốt hổ hang. Nhu hiền hòa nhược ác thắng can, đời cùng đạo bi quan ly hiệp. Tâm lòng thành gian trừng chớ ơi, kiếp đức từ bi tiếp dần linh hồn. Nén hương nguyện cầu với Phật tôn, ban phước huệ cứu nàng dương thế. Nhớ thuở nhỏ nhờ ơn bồng bế, nay được nên dài dế trường thành. Ngẫm cuộc đời hai chữ trược thanh, thân hành đạo gian danh khắp chốn. Nhưng ngặt nỗi gặp đời hỗn ơi, đồn cầu quân thần phụ tử ra rời. Khuyên tu hành hao sức tổn,
hơi, chẳng hề mở miệng ra than trách. Hãy bỏ dứt tâm tình kêu cách các con lành khai chọn ngay đường. Tuy thân thầy lướt cuộc gió sương mà thỏa chí tan bồng hồ thi. Câu trượng phu là trang nghĩa sĩ, trừ anh tài của đấng trung lương. Phận tu hành đạm bạc rau tương, miễn cầu được an khương bốn bề. Rung chuông lành bằng muôn tiếng ơi kệ, gọi hồn người hành thiền trí kinh. Ra khuyên dân hèn có sơn minh, diệu ba tanh hứa câu thể hài. Miễn tâm được hướng vôi, tồn tại sống ở trần hối cải tiền phi. Sống làm sao vẹn chữ tu mi, sống dùng dây râu mài nam từ. Tự như nhiên quay phong thiên, tới bút thần linh mượn mực tay đề. E dương trần công việc trễ bê, nên dục thúc nhân sanh cài cây. Dùng bái nhà lên dây đờn khải lối cho đời, quên dốc ấm gầy. Ngài hằng mong gặp hồi rồng mây, xanh men mét cũng thấy thịt xác. Đi tới đâu giúp người khao khát, ngặt giếng sâu khỏi múc mau đầy. Trong suốt ngày làm việc lấy quay, dùng giấy mực trưng bày đạo đức. Biết bao giờ gái trai tỉnh ơi thức, trẻ cùng già đồng hiếu Phật gia. Nương hùng phong trội giọng cuồng ca, ca cuộc thế ca câu khuynh đào. Buổi nhập tiệc trải qua, tràn pháo khói mịt mù văn xác đầy đường. Cuộc đời nay như ngựa buông cương, khó dừng lại gió cũ lập bập. Mặt nước biển lô nhô lặng hợp, chìm đùa bài cá lại tránh mồi. Ngọn thủy triều nô nước sục sôi, bầu trái đất một phen luân chuyển. Ta là kẻ tu hành thiện ơi kiến, xét thấy trần luận biện đôi điều. Chớ đâu nào bài viết trơ trêu, muốn giác
tình người mê trở lại. Mong sanh chúng học điều thông thấy, rèn tâm lành bác ấy trao triên. Hành đạo thiền cấp cấp sớm khuyên, lòng thương chúng khuyên rằng đủ thế. Mà nào khác chợ trưa đồ ê, bán rẻ rề ít kẻ hỏi mua. Mạng lo theo lối mới tranh đua, lại bỏ ngon xe xua học thức. Thân hèn yếu lại vô ý năng ý lực, chẳng tìm nơi thuốc nhiệm sữa gần. Miệng toàn lời bắt chước chúa tần, muốn chôn sống anh tài nhu sì. Nhưng mắt phải từ bi lập chí, lược cùng thao thao lược vàng hay. Của thần tiên đã sắp sẵn bài, nhờ ơn mọn giúp thêm chi cả. Miệng nhích môi đầy văn tao nhã, hạ bút thần thở đã đề khai. Khó làm cho hiền thánh lung lay, chỉ tưới nước dùng phần cây quy. Thêm mắt phải tai chàng nhạc nghĩ, cần thầy xưa định việc an dân. Tiết trung lương hiếu nghĩa rạng ngần, ông bàn cử mẹ ghi chạm thịt. Để chờ ngày quán gió hô phong, ban cho đời thoát chữ cay nồng, nay dục thúc câu quân tu kỳ. Ngày nào mà Phật tiên tỏ gì, ấy thời lai bình trì muôn dân. Khắp các nơi chư quốc xưng thần, trong bốn biển chúng dân lạc nghiệp. Theo dõi gót người xưa mới kịp dừng mây lành ngũ sắc hào quang. Phật thánh tiên đông độ lướt sang, miền Nam địa phân chia đẳng cấp. Nước cờ mới nay đã khởi sắp, trổ tài hai biển lập non dời. Dưới cùng trên ám đạm khí trời, cả thế giới mưa hòa gió thuần. Tạo nền mong thánh quân đặt dựng, nơi triều ca gầy dựng tôi hiền. Giờ mắt câu thiên lý dị nhiên, nên còn đại thiên quay nấy lình.
tỏa tình đời ít câu cung mi thỉnh mong kháng quan vào cửa xem tuồng. Có cùng cây điệu thú chim muôn nhân giới vật quần lai bồn tanh. Đó mới biết ai là Phật thánh, ai tháo hiền, ai lối đạo nhàn. Đồng hát câu phụ tử khải ca, chúc trăm họ muôn nhà thành thơi. Bồ đào rượu thanh trà tiên, muôn năm cộng lạc Chúa hiền tôi trung. Nam mô A Di Đà Phật.